trả nháp có tầm hết triệu. Thế thằng làm người tiếp mua nhà. Chia tay người yêu. Ôi trời ơi, tôi lại đi. Tôi mới làm được. Luôn. Rồi, ok, nào nó nào. Ôi, cái gì Bị đây? hacker, bị lừa đảo mua xe không được xe này. Mua nhà đó. Được nhà đấy. Đó, lại thêm cái trong xe nữa. Ê, nhưng mà sao nó lừa đảo mà sao nó ấy ta? Nó đi lừa đảo người khác mà sao nó có tiền? Lừa đảo nhưng mà vẫn nhiều tiền được chưa? Lừa đảo nhưng mà nhà, vẫn nhiều tiền nó nhá. mua xe, biết là mua 2 cái xe đó. Trời ơi. Tiền tị. Xong rồi đăng luôn nha, xong rồi đăng nhá. Có em bé. Có em bé. Nó Nó kia lại không bé đó. làm nhiều vậy em. Ôi trời ơi, không biết cái gì luôn. Ôi trời ơi, em ơi, em phải Xe mua bị xui quá. xe bị tổ hỏng. Bị banh.